Welcome to Mr. Tien Channel. Today, we will experience a beautiful walk through the romantic market alleys, stalls with all kinds of stalls in the vibrant atmosphere of Eastern Market. Get ready to immerse yourself in the wonderful scene of the market on the 15th day of the 7th lunar month. When we start this journey, you will immediately feel the charm of Eastern Market. It's not even the 15th day of the 8th lunar month, but they are already selling lion heads. Oh, the bananas are dried out for a long time, so delicious. Inside, they sell many things like chrysanthemums, fruits for the 15th lunar month. Rung gì hả? Seeing that there are few customers at the market, Tao nấu món vậy. oh, is the papaya ripe yet? Are the gac fruits delicious? Gắt. The traditional medicine, Được, ăn đi. honey are delicious. Ông đi. Ủa. Cái này là bón mấy chợ vậy? Dạ, cái đó là mật ong rừng đó. Là mấy chợ? Cái đó là 300, 320 đến 300. Là 1 lít hả? 120. Mà nó hoa cà phê nó rẻ hơn. À, nó lỗ hơn. Thì để sang đây không? Đây 1 lít hả? Dạ, đúng rồi 1 lít đó. Mà ong nó ngon lắm đó. Ôi sụt. Nói này không có nhọn mót gì tân nữa. Dạ. Không có nhọn mót ở đâu hết vậy? Dạ, mà ong hoa cà phê kia là Bắc Đất, còn mà ong đây là mà ong bên Tây Bắc. Dạ. Thì cái đồ này em gửi chị Tiên trên Bắc thì em gửi luôn này. Ý là lườm chẳng có nhọn mót, không có cái nào sản xuất đồng quần chứ. Dễ bón mà. Đây là mật ong nè. Ong rừng làm gì đâu. Có nơi sản xuất được đâu, mình ở trên rừng mình làm mình bán thôi gì đó. Như họ là họ còn không in tem nhãn luôn á. Rồi bởi mà bởi vì bây giờ trừ lộn gì mới có nhọn mót, không có mót là nguy hiểm. Dạ đúng rồi, thì bỏ nước sôi lên uống thôi. Chế nước là thơm như cái trà này. Không, đây thì mình xong chặt tươi chứ không hút tiêu.
Wow. This lady sells expensive, sold out, there are still some left. The red-fleshed and white-fleshed dragon fruit is a bit bruised. It seems that they are waiting for the market to slow down so they sell slowly. Hats, thick sandals, dear all. Delicious avocado. Melon. Đồ ăn sinh động. Vegetables are also slow. Few people go to the market. Are the bamboo shoots delicious? Go explore the food stall. See that they only sell vegetarian food, no meat. Today is the full moon day, so they don't sell meat. Go inside and wait. It's a bit crowded, but there's nothing missing in here. Đại hạt rồi đó. Tử to.
Có hạt nem cha đã ngon. Đang chạy xuống con lái giùm cái điện thoại ẩu nó cầm của mẹ đó. Và nó ở nhà đó, nó lấy điện thoại bắt biết điện qua ba gì chưa qua đi làm mà biết điện ra không. Em điện biết là ông đi làm được. Nó lấy điện thoại cắt như vậy. Nó bỏ lên cái quà bé về vô này. This bunch of grapes is so delicious. Look at the fruit stall. This lady also has few items. She must have sold out and is about to leave. It's almost noon. I'll end here. Next time I'll take the opportunity to explore more for you to see. Thank you for joining us on today's walking trip. Please continue to follow to discover more wonderful destinations. Don't forget to like, share, and subscribe to our channel. See you in the next videos.